Rồi, vào đi. Nhưng đánh thoải mái. Kim Trường Hải là gì? Đúng rồi. Kim nhân. Hất được rồi. Hớp cặp đập. Hay quá. Hớp cặp đập. Em biết người ta đánh vào đầu của em rồi đấy. Đấy, còn mẹ. Nặng không? Nặng không? Đâu? Bắt lên rồi về xem là kilo đấy. Đấm ra lên lôi nữa. Người ta Canelo mình phải là go em ơi. Vội.